Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Qua video này, mình sẽ giới thiệu cho các bạn thêm một ý tưởng món kho sả ớt. Nguyên liệu đơn giản, linh động trong cách sử dụng, nhưng thành phẩm chắc chắn sẽ chinh phục gia đình bạn. Mùi vị thơm béo từ ván đậu, sốt kho mặn ngọt vừa phải, sả ớt thơm nức, hơi cay nhẹ, kích thích vị giác, dễ ăn lắm các bạn. Bây giờ mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi làm nha. Các bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Trước tiên thì mình sơ chế các nguyên liệu thơm. Tỏi thì mình băm nhỏ khoảng 3 tép. Bạn nào ăn thuần chay thì mình có thể thay thế tỏi bằng hành bơ rô, còn gọi là tỏi tây đó các bạn. Ớt thì mình dùng khoảng 3 đến 4 trái ớt hiểm nha. Các bạn sử dụng ớt sừng tùy theo độ ăn cay của các bạn ha. Lấy hạt ra và mình băm nhỏ ra nha. Sả thì mình dùng khoảng 4 đến 5 tép. Mình dùng nhiều sả một chút vì món này là rim sả đó, nên đặc trưng là sả nha các bạn. Mình cắt nhỏ ra và sau đó mình băm nhỏ ra luôn ha. Đậu hũ thì mình mua loại ván đậu tươi nè, còn gọi là tàu hũ ki tươi. Loại này dùng để làm chả chay đó các bạn, nên trong đây đã có một ít gia vị rồi nha. Nếu không có đậu này thì các bạn có thể thay thế bằng đậu hũ hoặc là mì căn cũng được ha. Mình cắt dài khoảng 5 cm, xong rồi mình cắt làm tư thành từng thanh dài như thế này. Các bạn có thể cắt khoanh tùy theo sở thích các bạn nhé. Tiếp theo thì mình sẽ chiên đậu, cho vào chảo 1/3 chén dầu. Dầu nóng thì mình cho đậu vào chiên, để ở mức lửa vừa nha các bạn. Khi thấy đậu từ từ săn lại đó, các bạn nhớ trở đều mặt đậu. Khi thấy đậu chuyển màu hơi xém vàng là được ha. Mình vớt ra luôn nha các bạn. Mình sử dụng lại cái chảo này luôn. Còn lại phần dầu thừa ở trong chảo đó, mình cho sả vào trước nè. Đảo đều lên. Kế đến thì mình cho tỏi, rồi đến ớt vào. Phi lên, khi nào bốc mùi thơm và thấy sả hơi săn lại là được nha. Mình tạm tắt bếp và múc ra 1/4 để chút nữa mình cho vô sau nha các bạn. Kế tiếp thì mình sẽ cho gia vị vào gồm có 1 muỗng canh rưỡi nước mắm, 1 muỗng canh đường, một chút bột ngọt khoảng 1/3 muỗng cà phê nha, 1 muỗng cà phê nước màu đường và 1 muỗng cà phê ớt bột paprika để tạo màu. Các bạn có thể thay thế bằng tương ớt cũng được ha. Thêm 4 muỗng canh nước nữa, hòa tan hỗn hợp. Sau đó các bạn mở lửa trở lại cho hỗn hợp sôi lên, rồi mình bắt đầu cho đậu hũ đã chiên lúc nãy vào luôn. Trộn đều cho đậu hũ thấm gia vị, rồi mình sẽ rim đậu với lửa nhỏ khoảng từ 3 đến 4 phút. Khi thấy phần nước gia vị đã rút hết vào đậu như thế này nè, thì mình mới cho phần sả đã chừa lại lúc nãy vào luôn, để giữ được hương thơm của sả cũng như là màu sắc hấp dẫn cho món ăn. Chúng ta trộn đều lên một lần nữa cho sả bám vào miếng đậu hũ nè, và mình tắt bếp. Chỉ trong thời gian 15 phút mình đã hoàn thành xong món đậu hũ ki tươi kho sả ớt. Nhanh gọn, đơn giản nhưng không kém phần hấp dẫn phải không nè các bạn. Mình sẽ ăn với cơm rất là bắt cơm nha. Ngon miệng, không gây ngán nè, và cũng rất bổ dưỡng nữa đó các bạn. Món này khi ăn có vị thơm béo từ ván đậu, vị mặn ngọt vừa phải, hơi cay nhẹ, kích thích vị giác, giúp ngon miệng. Rất thơm mùi sả đặc trưng, dễ ăn lắm các bạn. Chúc các bạn có những bữa cơm gia đình thật ngon miệng nha. Đừng quên bấm like, đăng ký kênh và nhấn vào biểu tượng cái chuông để xem những video mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.